Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ống Kính Đọc Truyện TV. Tiếp theo tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 15 với tựa đề Khảo thí bắt đầu. Xin mời các bạn lắng nghe. Không nghi ngờ gì, Tăng Nguyên Đan giá trị lớn nhất có thể khiến võ giả luyện khí cảnh trực tiếp nâng lên một tầng thứ, dùng để đột phá lên ngưng chân cảnh cũng có hiệu quả nhất định. Nhưng Diệp Trần không có một tia chắc chắn. Phải biết Ma Ngũ mặc dù cũng là võ giả luyện khí cảnh tầng thứ 10, nhưng luận thiên phú không bằng Ngô Tông Minh và Trương Hạo Nhiên. Hai người này là thiên chi kiêu tử, tu luyện công pháp và võ kỹ vượt xa người khác, năng lực lĩnh ngộ cũng là số 1. Muốn giành vị trí số 1 trước mặt họ là quá khó, trừ phi từ luyện khí cảnh tầng thứ 6 nâng lên luyện khí cảnh tầng thứ 8, như vậy mới có một chút cơ hội chiến thắng. Chậm chậm phun ra một ngụm trọc khí, Diệp Trần quyết định không hy vọng xa vời vị trí thứ nhất và thứ 2, nhưng nhất định phải giành vị trí thứ 3. Nếu như để lỡ cơ hội này, ngay cả hắn cũng không thể tha thứ cho mình. Đêm tối tan hết, luồng ánh sáng đầu tiên của bình minh từ phía đông phóng đến. Trong sân, Diệp Trần vừa đánh xong một bộ quyền, đang bôi luyện thể cao, thân hình thẳng như kiếm. Lần này, xong một nhân cảnh, vẫn còn nửa năm nữa là Diệp gia tộc hội. Có thể nổi tiếng hay không phải xem thành tích ngày hôm nay như thế nào. Trong lòng Diệp Trần rất rõ, con trai thứ 2 đại bá Diệp Đường và con trai thứ thúc Diệp Huyên đều là thiên tài hiếm có của Diệp gia. 12 tuổi đã đạt đến luyện khí cảnh tầng thứ 5, bây giờ đã 3 năm trôi qua, rất có khả năng là luyện khí cảnh tầng thứ 10 đỉnh phong, thậm chí đã đạt đến tầng thứ ngưng chân cảnh. Một võ giả ngưng chân cảnh không phải nói đánh bại là đánh bại, e rằng khả năng lĩnh ngộ kinh nhân của Diệp Trần cũng không thể lấp đầy khoảng cách giữa hai bên. Trong lúc Diệp Trần còn chưa ra ngoài, một nửa Lưu Vân Tông đã trở nên huyên náo. Thí luyện một nhân cảnh đối với phần lớn mọi người mà nói là một ngày quan trọng. Đến lúc đó có một số trưởng lão ngoại môn, đệ tử nội môn đến xem, thỉnh thoảng cũng có 1-2 vị trưởng lão nội môn giá lâm. Một nhân cảnh nằm đối diện quảng trường công cáo, thường ngày luôn ở trong trạng thái đóng kín, từ bên ngoài nhìn vào không thấy bất cứ dấu vết gì. Đợi Diệp Trần đến quảng trường công cáo, nơi này đã có một biển người, 3.000 đệ tử ngoại môn đến hơn một nửa đều đứng trên quảng trường. Đệ tử nội môn và trưởng lão ngoại môn cũng có không ít, từ cao đến thấp, ngồi trên cao đài sau lưng quảng trường. Lâm trưởng lão, người nghĩ lần này những ai sẽ lọt vào thập cường? Người nói là một thiếu niên chỉ khoảng 16-17 tuổi, tướng mạo anh tuấn, da trắng dị thường. Vị lão giả được gọi là Lâm trưởng lão cười nói: Vân Đào, người trong đệ tử nội môn đã được coi là một trong những người nổi bật, vậy mà cũng có hứng với chỗ này hay sao? Vân Đào nói: đệ tử thiền phú không phải xuất chúng, năm đó cũng không có được mọi người đánh giá cao, cho nên rất hiểu tâm trạng của những đệ tử ngoại môn muốn giành được thứ bậc này. Cũng đúng. Lâm trưởng lão gật gật cái đầu. Theo như ta thấy, lần này thập cường có hơn một nửa là thập cường của lần trước, nhưng cộng thêm một Trương Hạo Nhiên nữa. Trương Hạo Nhiên, đệ tử có nghe qua về hắn, nghe nói là ngoại môn đệ nhất thiên tài. Hôm qua có tin tức truyền đến, Trương Hạo Nhiên đã tu luyện công pháp nhân cấp cao giai Lăng Vân Công đến cảnh giới cao nhất tầng thứ 5. Tư chất loại này đúng là hiếm gặp. Lăng Vân Công tầng thứ 5,
chẳng trách trưởng lão coi trọng hắn như vậy. Vân Đào lộ vẻ chấn động, lúc hắn còn là đệ tử ngoại môn, tu luyện cũng là Lăng Vân Công, nhưng cho đến sau này trở thành đệ tử nội môn, cũng chưa đột phá đến cảnh giới cao nhất. Lâm trưởng lão quan sát Trương Hạo Nhiên thích thú nói, Liễu Vân Tông thiên tài càng nhiều, chứng minh tiềm lực càng lớn, rồi sẽ có một ngày từ Cửu phẩm tông môn tấn thăng thành bát phẩm tông môn. Trưởng lão ngoại môn ta có chết cũng là cười mà chết. Vân Đào bị một câu nói của Lâm trưởng lão làm cho nhiệt huyết sôi sục. Lâm trưởng lão yên tâm, đệ tử mặc dù không thể so sánh bằng các sư tỷ, nhưng có một ngày cam tâm tình nguyện làm trâu làm ngựa, toàn lực trợ giúp Liễu Vân Tông tấn cấp bát phẩm tông môn. Ha ha ha, người có tâm như thế là tốt đấy. Mộc Nhân Cảnh đã đến giờ mở cửa. Dưới những ánh mắt nóng rực, bức tường lớn đối diện quảng trường đột nhiên vỡ ra, để lộ một con hẻm sâu hút không biết thông đến đâu. Đến đúng lúc này, Lâm trưởng lão cũng đứng dậy, cao giọng nói với biển người bên dưới, các vị, hôm nay là trận đấu thí luyện Mộc Nhân Cảnh tổ chức nửa năm một lần. Tất cả đệ tử ngoại môn đều có tư cách tham gia. Về phần thưởng nhận được có lẽ các người cũng đã nhìn thấy trên bảng công cáo. Ở đây ta không nói nhiều nữa. Bây giờ vào vòng đầu tiên, đệ tử có năng lực đánh bại một mộc nhân thổ vệ mới được vào Mộc Nhân Cảnh. Giọng nói của Lâm trưởng lão không lớn nhưng có chân khí quấn trú, truyền khắp mấy dặm vuông, ai cũng đều nghe rõ. Mẹ, lần trước suýt chút nữa thì ta đánh bại mộc nhân thủ vệ, lần này nhất định làm được. Ta cũng vậy, nhưng nghe nói trong Mộc Nhân Cảnh trừ mộc nhân thủ vệ ra còn có mộc nhân đao khách, có chút nguy hiểm. Mặc kệ mọi người nghĩ thế nào, trận đấu thí luyện Mộc Nhân Cảnh đã chính thức bắt đầu. Rắc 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 rắc, một hàng 20 mộc nhân thủ vệ đi ra. Những mộc nhân thủ vệ này cao 2 mét, thân thể là dùng một loại gỗ kỳ dị tạo thành, mắt là 2 miếng tinh thể mỏng, tán phát hàn khí âm u, rõ ràng không phải phàm vật. Diệp Trần không quá ngạc nhiên về điều này, nghe nói mộc nhân là một loại rối đặc thù có từ 5.000 năm trước, do ngũ phẩm siêu cấp tông môn Khôi Lỗ Môn phát minh. Mặc dù không có trí tuệ nhưng có thể cảm nhận được có người đứng gần để tung ra các loại công kích vô cùng kỳ diệu. Liễu Vân Tông có được phương pháp chế tạo mộc nhân trong một tình huống ngẫu nhiên. Đáng tiếc võ lực của những mộc nhân này không cao, chỉ tương đương võ giả luyện khí cảnh, cho nên dùng để khảo nghiệm đệ tử ngoại môn là tốt nhất. Vòng thứ nhất là 20 người cùng khảo thí. Người qua được đứng sang bên phải đợi chính thức xông vào Mộc Nhân Cảnh, người thất bại phải rời đi. Lần trước Diệp Trần chỉ giữ được 3 hơi là đã đánh đuổi thổ huyết. Khảo thí bắt đầu. Trong 20 người đầu tiên có Vương Cương với luyện khí cảnh tầng thứ 7 đỉnh phong tu vi, đánh bại một nhân thủ vệ có lẽ có hy vọng, chí ít cũng không bị chết, như vậy mới đáng sỉ nhục. Một nhân thủ vệ cảm nhận có người lại gần, thân thể nặng nề khởi động, một quyền hung hăng đánh về phía Vương Cương. Kình khí mãnh liệt thổi tung tóc hắn. Vương Cương dùng sở trường tốc độ, vội vàng giao hai tay lại với nhau, ngang ngạnh chặn đứng quyền kích của một nhân thủ vệ, thân thể lùi lại 3 bước. Khai bia liệt thạch. 3 bước lùi xong, Vương Cương nhảy lên, tay phải dựng thẳng đứng bổ nghiêng vào đầu một nhân, kình phong choàng choạc.
Các bạn vừa nghe xong tập 15 truyện Kiếm Đạo Độc Tôn với tựa đề Khảo thí bắt đầu. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn. Truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 16 với tựa đề Tranh đoạt ngôi thứ. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.